Rồi, chào các bạn. Thì cái bài tập về cái verb của quả bom khói thì đây là một cái phần chi tiết trong cái verb à, của quả bom khói thì mình sẽ làm về cái Norman Map ha. Thì thay vì bây giờ mình sẽ sử dụng một cái file Hyperly từ Maya mang qua Gyrus để mình lên chi tiết những cái phần móp méo trong đó thì mình vẫn tận dụng cái tính năng của Gmodeler. Rồi bây giờ mình sẽ add loop cho tất cả các phần cạnh hs của nó bằng cách là mình chọn string sau đó mình có thể à, trong cái phần bảng 3 mình ở đây có là free label là 3 ha. Thì ở đây mình cũng có thể để coi. Sau đó mình nhấn ngay cái điểm này nè, mình nhấn chọn string, sau đó target thì mình chọn add loop partial nè. Rồi bây giờ mình thử chuyển qua cái phần polyframe. Sau đó mình click một cái. Nếu mà nó chọn hết là ok ha. Đó, thì mình chọn tiếp nè. Đó, ở bên đây cũng vậy. Mình sẽ kiểm tra lại bằng cách mình nhấn Ctrl D để nó có bị lỗi chỗ nào không ha. Rồi bây giờ hiện đây chưa có nè. Ctrl Z lại. Rồi cái này nó chưa có hết nè. F3. Đó. Mình phải kiểm tra lại cho đúng ha. Rồi mình sẽ cho speed nó tới 7 ha. 3, 6. Rồi chuyển qua lại. Rồi nếu mà cảm giác là không có bị lỗi gì hết là ok. Rồi bây giờ mình chỉ việc skip thôi. Rồi tới đây mình chỉ việc chọn cho mình cái phần late tweet nè. Nhấn phím Alt thì mình làm biến dạng trên cái phần view của nó nè. Mình sẽ làm ngẫu nhiên đúng không? Chứ mình không có làm hết ha. Làm ngẫu nhiên cho phần đó. Tại mình chọn 7 thì nó có nhiều poly thì mình mới làm mấp méo được ha, chứ ít quá thì nó không có hiệu quả. Đó. Đó. Rồi bây giờ mình cũng có thể sử dụng cái brush, ví dụ như là mình dùng cái brush của org ha. Và bây giờ ví dụ như cái này chẳng hạn. Mình chỉ việc tăng cường độ intensity lên. Rồi nó mạnh quá, nó lớn quá rồi. Giảm cái intent lại. Không, cái này cũng hạn chế xài thôi. Chủ yếu là cái phần late tweet nè.
Rồi tương tự cái phần phía dưới mình cũng làm y chang vậy ha. Mình làm ngẫu nhiên chút xíu. Đó. Rồi sau khi mình làm xong rồi mình chỉ việc save lại cái file hai poly cho mình export nè. Rồi mình save lại cái file SD. Đó, nó kiểu như là hai poly á. Rồi vậy là mình đã xong được cái phần mà scope detail bằng globally trên Girus. Thì mình cũng có thể sử dụng cái cách này. Scope detail thay vì mình sử dụng một cái file holy mình để dàn cạnh hết từ bên Maya đem qua thì rất là bình thường ha. Còn là mình sử dụng trực tiếp trên cái file globally. Rồi mình sử dụng cái công cụ Gmodeler để mà mình dàn cạnh, rồi mình sử dụng công cụ Lattice để mình làm mấp méo trên cái bề mặt của nó ha. Thì cái này sử dụng rất là thường xuyên cho cái việc lên chi tiết những cái vật thể nhỏ. Rồi qua phần sau thì mình sẽ bắt đầu back texture bằng Maya và Adobe Painter.